Xin thưa các bạn, hôm nay là ngày 24 tháng 5 2020 các bạn. Chúng tôi đang đứng tại đồi Tâm Linh của trung tâm du lịch An Dương, khu du lịch sinh thái An Dương nha các bạn. Đây là 4 anh em của đường Tam Tạng đang đứng giữ cái cổng của trung tâm du lịch An Dương nha các bạn. Đang tại vì bên đây là cái đồi Tâm Linh có Tất Đạt Đa ra đời, có vườn Lâm Tỳ Ni, có đồi Tâm Linh của Phật Bồ Tát, thành là 4 anh em thầy trò Đường Tăng, 4 thầy trò Đường Tăng đang chuẩn bị qua bên đó là mời Bồ Tát đi diệt yêu quái nha các bạn, đi diệt yêu quái để thỉnh kinh của đời nhà Đường đó các bạn. Để bây giờ Thanh Long đi trước để giờ xin chào Đường Tam Tạng, Tôn Ngộ Không, Trư Ngộ Năng và Trư Ngộ Tĩnh. Thanh Long Vlog xin đi trước nha. Xin bye bye ba ông 4 ông nha. Đây là đồi Tâm Linh các bạn. Đồi Tâm Linh kính chào quý khách. Bây giờ Thanh Long xin mời tất cả các bạn đi vào cái đồi Tâm Linh để mà chiêm ngưỡng cái khu rừng Lâm Tỳ Ni của Tất Đạt Đa ra đời của đồi Tâm Linh này các bạn. Và thượng Phật tất cả Phật Quan Âm. Xin các bạn đi nhanh theo mình. Thanh Long Vlog cũng đang tác nghiệp có một mình thôi nha các bạn. Cái này là trước đi mình có quay một clip rồi, mà bây giờ mình muốn quay lại là hồi xưa mình quay tách rồi, bây giờ mình quay chung lại cái đồi Tâm Linh với cái nơi khu vực của Phật tổ Phật Bồ Tát là hai cái một clip thôi. Thì xin mời các bạn đi theo mình để tác nghiệp với mình và xem lại cái khu tâm linh của tâm linh của khu du lịch An Dương. Nắng quá các bạn ơi, mình xin đứng lại tắt mấy cái đã. Vâng, xin thưa các bạn, đây là đồi Tâm Linh của khu du lịch An Dương nha các bạn. Bây giờ là đúng 1 giờ ngày 24 tháng 5 du lịch nha các bạn. Còn âm lịch là mùng 2 tháng 5. Đây là đồi rất là Tâm Linh Đức Mẹ Quan Thế Âm Bồ Tát, Phật tổ Đức Quan Thế Âm Bồ Tát. Bây giờ mình xin các bạn theo mình đi lên chiêm ngưỡng tất cả những cái khu du lịch và Đức Quan Thế Âm Bồ Tát này các bạn. Đây các bạn, đây là họ làm những cái đất nha các bạn, đất nhưng mà họ tái tạo ra rồi họ sơn lên cũng giống như là núi đá các bạn. Đây xin thưa các bạn, tất cả cái đợt trước mình đi là mình không có quá cao các bạn, quá cao luôn. Xin Bồ Tát Nam Mô Tầm Thanh Cứu Khổ Cứu Nạn Linh Cảm Ứng Quan Thế Âm Bồ Tát. Nam Mô Tầm Thanh Cứu Khổ Cứu Nạn Linh Cảm Ứng Quan Thế Âm Bồ Tát. Giờ nắng quá các bạn ơi. Mình cũng lần đầu tiên mình đến đây lần thứ hai, nhưng mà mình lên cái tựa trên cái chân tượng này là nó có cái đường xe chạy mà mình không biết nha các bạn. Cái đường xe chạy mà mình không biết, thành ra cái đợt trước mình đi nó hơi nó ở dưới kia thôi, ở dưới thôi chứ không có lên được tới đây. Cái này phải đi xe lên, đi vòng tròn ở sau. Đây là cái con rồng, mà 2 con rồng, bên đây một con rồng với bên đây một con rồng đó các bạn. 2 con rồng ở trên cái đồi Đức Mẹ Quan Thế Âm. Thì xin tất cả giờ là đúng là 1 giờ 2 phút các bạn. 1 giờ 2 phút Thanh Long đang đứng trên đồi Tâm Linh Đức Mẹ, cầu Phật tổ Bồ Tát hiển linh phù hộ độ trì cho tất cả bá gia trăm họ, cho cuộc sống hồng trần của cái thời mạt Pháp này nó cũng được bình an và gặp nhiều cái may mắn trong cuộc sống. Cái sự tồn vong, cái sự xa đổ của cuộc sống cái thời mạt Pháp này nó quá ư là khó khăn. Cái tình cảm, cái cuộc sống, cái tình thương, cái sự hòa thuận của con người nó cũng mất đi các bạn. Cái sự hòa thuận tâm linh, cái hòa thuận hiếu thảo, cái tình nghĩa
vợ chồng, cái hiếu thảo của con cái đạo lý làm người nó mai một đi các bạn ơi. Thành ra là Chư Nam Bồ Tát phải phù hộ cho tất cả những cái cuộc sống hồng trần nó cũng gặp nhiều bớt cái thăng trầm, bớt cái khổ ải đi. Vâng, xin thưa các bạn, đúng là 1 giờ nha các bạn. Qua giờ ngọ một tí, mình đang đứng ở trên đồi Tâm Linh Đức Mẹ. Nam mô Tầm Thanh Cứu Khổ Cứu Nạn Linh Cảm Ứng Quang Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Tầm Thanh Cứu Khổ Cứu Nạn Linh Cảm Ứng Quang Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Tầm Thanh Cứu Khổ Cứu Nạn Quang Thế Âm Bồ Tát. Viếng cảnh bồng lai kính Phật bà, lòng thành vô lượng Phật vị tha, đại từ cứu khổ yêu nhân loại, cõi sống nợ sinh khổ buông nhà, quỳ trước Phật đài lòng sám hối, nhân quả luân hồi có đâu xa, xin nguyện Quán Thế Âm Bồ Tát đất độ vãng sanh đến toàn gia. Vâng, thưa các bạn, cuộc sống hồng trần, cuộc sống mưu sinh nó nhiều trầm luân, nhiều khổ ái. Bánh xe luân hồi nó vẫn quay, vòng sinh tử con người vẫn đến. Cái sự khổ ái nhục vinh nó vẫn quanh len lỏi trong tất cả gia đình, tất cả chúng ta, tất cả con người chúng ta. Thì cầu Phật Tổ hiển linh giúp cho cuộc sống hồng trần nó bớt cái vơi đi cái sầu khổ, bớt đi cái tham si, bớt đi cái dục vọng. Vâng, Thanh Long Vlog đang đứng tại đồi Tâm Linh của anh Dương nha các bạn. Xin tất cả các bạn hãy theo mình xin xuống cái đồi Tất Đạt Đa, Phật Tất Đạt Đa ra đời nha các bạn. Vâng, Thanh Long Vlog đứng bên kia là đồi Quán Thế Âm Bồ Tát nha các bạn, đồi tượng Bồ Tát Quán Thế Âm. Dưới chân tượng Bồ Tát là các vị La Hán. Đó, xa xa đó là cái tượng Bồ Tát Quán Thế Âm đó các bạn. Đó, mình xin quay lại cái tượng của hai vị tiêu diện hộ pháp. Đây, cái chiếc xe lúc nào nó cũng là bạn thân đồng hành của mình các bạn. Bạn thân đồng hành của mình, lúc buồn, lúc vui, lúc khác, lúc đối, đó vẫn là một người bạn trung thành nhất của mình nha các bạn. Không có kêu ca để ngồi nắng ngồi mưa, ngồi lúc cho ăn lúc không cho ăn, thì nó vẫn vô tư, vẫn theo mình. Đây là xin chào hai ông tiêu diện hộ pháp, là ngày giữ tất cả các đệ tử của Phật Tổ. Đây là xin Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Đây có cái cô họ vô họ đốt nhang nha các bạn. Họ đốt nhang có cái ấy, họ mới đốt nhang, ai cũng mới đốt nhang. Mà đây mới có ngày mùng 2 tháng 5 nha các bạn. Nam Mô Tầm Thanh Cứu Khổ Cứu Nạn Linh Cảm Ứng Quang Thế Âm Bồ Tát. Cái tượng ngồi này là cái tượng của Đức Quan Thế Âm Bồ Tát. Cái tượng trong là Đức Phật Tổ Phật Thích Ca nha các bạn. Đây là ai mới thắp nhang mà cái đèn cầy này nó cháy chắc có lẽ cũng khoảng 3 ngày cũng còn các bạn. Giờ đó bây giờ là 1 giờ 15. Đây là tượng của Phật Quan Thế Âm nha các bạn. Nam Mô Tầm Thanh Cứu Khổ Cứu Nạn Linh Cảm Ứng Quang Thế Âm Bồ Tát. Thanh Long Vlog đang đứng ở đây là lần thứ 2 nha các bạn. Vào đây lần thứ 2. Dưới này là có vườn lâm tiện đi của Tất Đạt Đa ra đời. Mình cũng đã quay dưới này một lần rồi các bạn. Vườn lâm tiện đi dưới đây. Đó thì tất cả cái quang cảnh của cái khung đồi Tâm Linh của Phật Thích Ca, đồi Tâm Linh ở đây là Phật Thích Ca ra đời. Mình đó các bạn, mình nói thật chứ sáng giờ đi nước cũng nhiều, nhưng mà trời này trời nắng nha các bạn. Hôm nay mùng 2 tháng 5 rồi, mùng 2 tháng 4 thứ hai á, đúng là tháng 5 mà giờ này tháng 4 nhần là tháng 4 thứ hai. Mình đang đứng đồi Tâm Linh. Cái chai nước này là chai nước của Phật Tổ nha các bạn. Nói mình đi có lắm lúc cũng thiếu thốn, cũng có lắm lúc đói, cũng có lắm lúc khát, cũng có lắm lúc thiếu. Cái xe thì xin lỗi các bạn là làm vlog được 3 tháng thôi mà chưa dắt xe nha các bạn. Cũng may là ở đây là nếu mà bị là chắc có lẽ coi như là phải dắt ra 3 cây số lần, nhưng mà chưa bị.
tại vì mình lúc nào cũng phải chuẩn bị cho nó không hơi nghiêm túc một tí, thành ra chưa bị. Thành cái nước này là mình ở xin tại cái bàn của Phật tổ này. Bây giờ xin các bạn mời các bạn uống nước với mình, tại vì cũng còn tiếng ve nha các bạn, toàn tiếng ve. Ve rất kêu rất cũng hơi nhẹ nhẹ, tại vì có 1-2 lần mưa rồi. Bây giờ mình xuống đường Lâm Tiện Ni của Phật của Tất Đạt Đa ra đời nha các bạn. Đây các bạn, đây là vườn Lâm Tiện Ni của khu lưu vực An Dương nha các bạn. Đó các bạn nhìn coi, tất cả là rừng hết, là một khu đồi, nhưng mà nằm vô tầm kinh cứu của nước nạn hoàng các anh được đó. Đó, một khu đồi nhưng mà cũng có một cái ai đã vô mớ mang được một cái khu du lịch tâm linh trong này quá là nghiêm trang các bạn, quá nghiêm trang, quá là tốt so với cái cuộc sống hồng trần đến bây giờ, cái thời mạt Pháp mà cái tâm linh thì mới ra cũng nhiều, mà cái sự nghịch cảnh của đời thường cũng rất nhiều các bạn. Nghịch cảnh đời thường cũng rất nhiều. Tại sao? Tại vì cái thời hỗn loạn của con người hình như là nó cũng già nua rồi các bạn. Sự sống con người nó cũng già nua, nó cũng muốn đi đến một cái thời kết thúc rồi. Sao các bạn? Thế chiến thứ nhất thì chết cũng nhiều, thế chiến thứ hai cũng nhiều. Bây giờ này nè, thế giới cũng lên án là đang có cái sự cố, là có sợ có thế chiến thứ ba, con người nó sẽ đi đến một cái tận diệt. Nhưng mà tận diệt, nhưng cũng vì cái sự tận diệt đó mà cuộc sống con người nó có vẻ nó hết cái sự tình thương yêu của nhau nữa hay sao các bạn? Mất đi cái sự tình thương yêu nhau, mất đi cái sự quý mến nhau, mất đi cái sự linh thiêng, cái sự tâm linh, sự tôn kính đó các bạn. Tâm linh tôn kính, thành ra là con người có vẻ nó cũng hơi, cuộc sống cũng hơi xô bồ, cuộc sống cũng hơi là vì địa vị, vì danh vọng, vì tiền tài quá, chứ ít nghĩ về cái sinh tử, ít nghĩ về luân hồi, ít nghĩ về cái vòng quay của luân hồi các bạn. Cái vòng quay luân hồi hình như không ai suy nghĩ nữa. Hình như có nhiều người họ quên mất cái vòng quay sinh tử, sống chết là hết, cho họ không nghĩ được cái luân hồi sinh tử, thành ra là không ai chú ý được không ai nhớ được cái sự thiện lương của con người, sự thiện lương của cuộc sống, sự thiện lương với lòng mình, đối xử với người khác và đối xử với xã hội, đối xử với chúng sanh. Cái tình cảm của người nó còn mất đi các bạn, nó còn mất đi. Thôi mình xin đến khu vực ở An Dương này lần thứ hai, khu tâm linh. Bữa trước là khoảng 5 giờ chiều, mà bây giờ là 1 giờ 20 nha các bạn. 1 giờ 20 ngày mùng 2 tháng 5. Cũng đúng là nếu mà ấy là mùng 2 tháng 4 các bạn, tới 2 tháng 4 dương đó, mới hết rằm tháng 4 là ngày Phật đản sinh, Phật Tất Đạt Đa ra đời. Dưới đây là vườn Lâm Tiện Ni của Tất Đạt Đa đó các bạn, đó vườn Lâm Tiện Ni đó.
Đó, xin thưa các bạn. Ôi, sao ai mới này? Thưa các bạn là cái khu mình vô đây lần này lần thứ hai nha các bạn. Thôi bây giờ mình cũng mới xin mấy trái chôm chôm mình ăn. Sáng cũng ăn bánh ở nhà. Thì nói chung cũng xin cảm ơn cô giám đốc trung tâm du lịch An Dương. Cô vào đây mà mình đi thư lần thứ nhất là mình vô mình quay, lần thứ hai cô nói thôi chú mới làm cũng chưa có tiền, chưa có nhà mạng cũng chưa có cho tiền, thôi bây giờ lần thứ hai vô là cô không có lấy vé, đúng cô vô không lấy vé thật. Cũng xin cảm ơn là cô cũng chu đáo, là hương đăng trà quả rất tôn kính nha các bạn, rất tôn kính. Mình thôi mình tí nữa mình cũng xin gửi một ít đây là cái thùng thuốc xương nha các bạn. Và mình cũng xin cảm ơn một cái chai nước, mình xin Phật tổ là chai nước để đây mình xin, tại vì hết nước rồi, lúc xin mình uống nãy một nửa rồi, bây giờ mình xin tất cả các bạn, chúc các bạn hạnh phúc, sức khỏe và bình an trong cuộc sống. Thanh Long Vlog xin thân chào và xin hẹn gặp lại các bạn những cái clip tiếp theo. Xin thân chào và xin bye bye.